Chào các anh chị, bữa nay thì trời mưa, trời đang mưa lâm râm. Bữa nay tôi sẽ nói với các anh chị về vấn đề gọi là phản ứng bù trừ, nghĩa là cái nguồn năng lượng vĩnh cửu. Sắp tới là tôi sẽ nói về vấn đề văn minh và nguyên lý để trị một cái đất nước, nguyên lý trị nước. Là cái phần này nó đi sâu vô cái vấn đề gọi là tư tưởng xã hội, tư tưởng văn hóa xã hội và phong tục tập quán, nói nhiều thứ khác nhau nữa. Nhưng mà bây giờ để tôi nói với các anh chị về cái vấn đề nguyên lý bù trừ. Nghĩa là vì sao mà ở đây có rất là nhiều sâu nhỏ nhỏ không nghĩa là vì sao trái đất và mặt trời có thể hút nhau là nó ăn vô cái phần nước ngọt. Nghĩa là nước ngọt nằm ở trên mặt đất á, các anh chị thấy là những cái dòng nước đã lộ thiên rồi, nghĩa là mặt trời đã hút lên rồi. Thấy là những cái dòng nước đã lộ thiên rồi, nghĩa là mặt trời đã hút lên rồi. Còn nước ngọt nằm ở dưới mặt đất á, nó sẽ nhiều gấp trăm ngàn lần cái nước ngọt nằm ở trên mặt đất, và thậm chí nó nhiều hơn cả đại dương, nó nhiều hơn cả nước biển ở trong đại dương. Chính vì như vậy trái đất với mặt trời mới có thể hút nhau được. Chứ nước mặn mà nhiều á, thì như các anh chị thấy á, nước mặn ở đại dương các anh chị nghĩ là nhiều nhưng mà nó không nhiều đâu. Nước ngọt nằm ở dưới lòng đất á, nó mới nhiều. Và đó là một cái gọi là một cái chất xúc tác để cho hai cực nó có thể hút nhau. Tại vì nước mặn là nó ngăn lại nha các anh chị. Nước mặn là nó ngăn lại là hai lõi trái đất và mặt trời là không thể hút nhau được. Chỉ có nước ngọt thôi nó mới làm chuyện đó. Vì nước mặn là các anh chị đổ nó vô mặn tới một cái độ nhất định, đó là các anh chị nằm lên đó là các anh chị không có bị chìm, là cái độ nổi nó rất là cao. Vì vậy nó mới ngăn được cái lực hút của trái đất, tức là lực hút của trái đất không thể thoát ra ngoài được, không thể thoát ra khỏi nước mặn được. Vì vậy nên trái đất và mặt trời không thể hút nhau lại ngay trong cái chỗ đó. Nhưng mà bây giờ hút nhau được là tại vì ở dưới cái lớp nước mặn đó là dưới đó có nước ngọt, thậm chí rất là nhiều. Tại vì từ bề mặt trái đất mình vô tới lõi trái đất nó tới trên dưới là trên 70 cây số, 70 km nha các anh chị, còn hơn như vậy luôn. Và ở dưới cái đoạn đường mà từ mình mà đi vô trong lõi trái đất đó, 70 km đó, nó có trên dưới là rất là nhiều tầng, rất là nhiều cái hố sâu là chỉ có nước thôi, nước ngọt. Nó như một cái biển ở dưới đó vậy đó. Nhưng mà tại vì sao nó không sụp xuống, là tại vì mặt trời đã hút lên. Chứ nếu mà không có lực hút của mặt trời á, là tất cả chúng ta sẽ chìm dưới đáy đại dương hết, là không ai có thể sống được hết, không ai có thể sống được hết. Nếu mà không có lực hút của mặt trời. Mà mình nói trắng ra, nếu mà không có nước ngọt là tất cả sẽ bị chìm xuống đáy đại dương hết. Nhưng mà ngày hôm nay là lực hút mặt trời đã hút lên, tại vì có nước ngọt. Còn nước mặn thì nó còn rất là nhiều. Nghĩa là nước ngọt nó tồn tại ở những cái vùng thềm lục địa của mình đó, là những cái vùng nổi lên đó, là nó nhiều hơn là nước ngọt ở dưới đáy đại dương. Nghĩa như là dưới đáy đại dương cũng có nha các anh chị, chứ không phải không có. Nhưng mà dưới đó là như là nó 10 phần đi, thì ở dưới mấy cái thềm lục địa của mình nó lên tới 100 phần. Chính vì như vậy nó mới nổi lên được. Thấy không? Mà cái chỗ nào có nước ngọt nhiều là chỗ đó nổi đảo hoặc là nổi lên lục địa. Tại vì sao? Tại vì mặt trời hút. Chỗ đó là không có cái gì ngăn cản lại lực hút giữa mặt trời và trái đất, giữa lực hút giữa mặt trời và lõi trái đất. Nên mặt trời sẽ hút nhóm luôn cái thềm lục địa để mà nổi lên. Vì sao có nhiều hang động thiệt là bự. Ví như ở Việt Nam thôi, tôi có cái hang động Phong Nha đó, các anh chị nghĩ cái hang động nó bự dữ trời lắm, hang thiên đường rồi đó. Nhưng mà tại sao cái lực đá ở trên đó, đá ở trên nó nặng hàng ngàn tấn mà nó lại không sụp xuống? Là tại vì mặt trời đã hút lên, mặt trời hút nhóm luôn cái thềm lục địa ở dưới lên luôn, là thì làm sao mà sụp xuống được. Thậm chí ở dưới đó nếu mà mình khoan xuống luôn là nó sẽ có nhiều túi nước khổng lồ ở dưới đó mà nó vẫn không sụp xuống. Nếu sụp xuống thì tất cả sẽ nằm ở trên biển, tất cả sẽ đi như cái bộ phim Water on the World đó, là tất cả sẽ đi thuyền ở trên biển thôi, chứ cũng không còn chỗ nào để mà sống. Đó, cái nguyên lý bù trừ ở đây là tôi nói về cái gọi là cái phản ứng bù trừ của lõi trái đất và mặt trời. Nghĩa là
Mặt trời á, tác dụng một cái lực gọi là lực từ để mà làm một cái chất gọi là chất xúc tác, để cho lõi trái đất có thể phản ứng hóa học ở trong đó, tạo nên cái nguyên lý bù trừ đó, là cái phản ứng bù trừ mà tôi nói với các anh chị đó. Tức là A cộng B bằng C, rồi C cộng C lại ra 2A và 2B. Cái này nó quan trọng lắm nghe các anh chị, với điều kiện là phải có lực hút của mặt trời. Khi mà các anh chị tạo ra một cái lõi từ đó để mà cho các anh chị bay lên được đó, thì cái lõi từ đó cái phản ứng bù trừ đó, khi mà các anh chị nấu nhâm thạch ra đó, các anh chị nung chảy nhâm thạch ra ở cái 5.000 độ C đó, là cái lõi từ đó nó sẽ chịu cái tác động của lực hút mặt trời, và đó là cái chất xúc tác để giúp cho các anh chị bay lên, mà các anh chị không cần phải tiếp thêm bất kỳ một cái nhiên liệu nào khác. Tại vì cái đó là một cái dòng tuần hoàn, một cái dòng liên hoàn, là nó là như vậy. Ví như mình đổ nước rồi mình chạy động cơ, rồi cái chất thải nó lại là ra là nước, rồi mình lại lấy nước đó mình đổ ngược cho vô lại mình chạy động cơ. Đó cái phần đó phản ứng bù trừ nó nằm chỗ đó. Mà nếu không có lực hút của mặt trời á, thì lõi trái đất sẽ không có thể nào mà gọi là có phản ứng bù trừ được. Thì cũng tương thích như vậy, là không có lực hút của những hành tinh khác á, thì mặt trời không thể nào mà có phản ứng bù trừ được. Cái đó là tự nhiên đã hình thành, tự nhiên hình thành là như vậy. Vì nếu mà mình xét về nguyên lý luôn, là ở mặt trăng luôn hay là ở bất kỳ một cái hành tinh nào đó, cũng đều có rất là nhiều nước ngầm ở dưới đó. Đó mà lý do tại sao là không có nước mặn, tại vì mặt trời đã hút cho nó gọi là nó nổi lên hết rồi, nó lọc hết nước mặn rồi. Còn cái chuyện mà vì sao là trái đất mà không thể mà hút hết được á, là nếu mà tôi đoán không lầm luôn, là tại vì cái lượng nước mặn ở trái đất nó quá nhiều, nên mặt trời không thể nào mà xóa sổ được. Tức là cái vách ngăn đó nó còn rất là lớn, mặt trời đâu thể nào mà xóa sổ được. Tức là cái cuộc tranh đấu nó vẫn diễn ra giữa trái đất và mặt trời. Nhưng mà vì cái vách ngăn đó nó ngăn lại, nên không thể nào mà xóa sổ được đại dương được. Tức là cái đó là trời sinh, trời sinh nó ra là như vậy. Mình cũng không cần phải tìm hiểu cái căn cơ cái đó để làm gì, nhưng mà mình chỉ biết rằng là ở những hành tinh khác đều có nước ngọt, và thậm chí nó có nhiều hơn trái đất luôn. Tại vì sao? Tại vì nó không có nước mặn. Đáng ra là cái phần mình nước mặn của trái đất mình nó sẽ ngầm ở dưới lòng đất và nó sẽ thành nước ngọt. Nhưng mà tại vì mặt trời chưa thể nào mà xóa được cái gọi là cái vết tích nước mặn ở trái đất, nên cái lượng nước ngọt nó vẫn có, nhưng mình ít hơn những hành tinh khác. Ví như lên mặt trăng đây, toàn bộ là nước ngọt hết, ở dưới đó sẽ có nước ngọt. Các anh chị khoan tầm một vài cây số thôi là tôi bảo đảm sẽ có nước ngọt ở dưới đó, chứ không có cần phải gọi là khoan sâu. Còn cái phản ứng bù trừ ở đây nó rất là lợi hại nha. Khi mà các anh chị làm ra một cái lõi từ để mà cho nó bay lên được đó, là các anh chị phải canh vô cái chỗ mà gọi là cái lực hút từ trường của mặt trời đó. Phải có cái đó thì phản ứng mới xảy ra, không có là phản ứng không xảy ra. Chính vì có cái đó, tức là mặt trời, cái phản ứng của mặt trời vẫn y như cái phản ứng của lõi trái đất, thì hai cái nó mới hút nhau được. Tức là hai cái nó tương tác với nhau, tức là lực hút của trái đất nó hỗ trợ cho, nó gọi là cái chất xúc tác cho phản ứng ở trên mặt trời. Còn cái lực hút của mặt trời thì nó hỗ trợ cho, tức là nó gọi là chất xúc tác cho phản ứng ở trong lõi trái đất. Hai cái đó nó tương hỗ cho nhau thì nó mới tồn tại song hành và nó mới hút nhau được. Chứ nếu mà nó không tương hỗ cho nhau thì nó không bao giờ hút nhau được đâu các anh chị. Còn cái chuyện mà hai cực lạnh của mình, bắc cực và nam cực, nó chỉ là hai cọng dây chằng thôi, như là các anh chị tưởng tượng như là một cái motor điện vậy. Là làm cái làm sao cái motor điện quay được, thì hai cái cực nam cực và bắc cực của mình làm sao cho trái đất quay được, thì nó như cái motor điện của mình vậy đó. Thì các anh chị làm motor, các anh chị biết làm sao cho nó quay được, thì hai cái cực bắc cực và nam cực của mình nó cũng giống vậy. Tức là nhiệm vụ nó chỉ làm cho trái đất quay thôi, còn mấy chuyện khác nó không quan tâm. Còn mấy cái chuyện mà hút mà nghiêng cái làm sao bao nhiêu độ đó, là cái chuyện đó lỗi trái đất phải lo chuyện đó. Còn bây giờ mình nấu chảy nhâm thạch ra, tự nó sẽ phản ứng bù trừ. Khi mà các anh chị nung nó tới một cái độ nhất định rồi đó, tự nó sẽ phản ứng với lại lực hút của mặt trời, tự nó sẽ phản ứng bù trừ luôn.
Còn cái chuyện mà điều chỉnh độ cao và điều chỉnh cái phản ứng nhiều hay ít á, là ăn thua vô các nhà khoa học. Thì các anh chị nghiên cứu các anh chị sẽ thấy được. Nhưng mà phải có lực hút của mặt trời thì phản ứng bù trừ đó nó mới có tác dụng, nó mới có thực hiện được. Nếu không nó chỉ phản ứng được bước 1 thôi, bước 2 nó không có làm được. Giống như A cộng B bằng C thôi, còn C không có cộng được với C, tại vì không có lực hút của mặt trời, không có lực hút từ trường của mặt trời đó, nó ăn vô cái phần vật lý. Cái này là vật lý và hóa học, hai cái gộp lại. Còn cái chuyện các anh chị mà điều chỉnh độ cao lên xuống là các anh chị chỉ đơn giản thôi, tức là nó phản ứng 10 lần trong 1 phút thì mình cao được 1 mét. Còn nếu mà mình cao lên 2 mét thì mình cho nó phản ứng 20 lần trong 1 phút, nghĩa là mình phải có một cái vách ngăn lực hút của mặt trời truyền tới cái lỗi của mình. Hoặc là các anh chị dùng nước biển, hoặc là các anh chị dùng băng đều được, hai cái đó đều có thể gọi là ngăn lại được. Tức là dùng hơi lạnh, hoặc là dùng thì ở trong nó nóng nhưng mà ở ngoài nó lạnh, hoặc là dùng nước biển. Đó, nghĩa là ăn thua các anh chị điều chỉnh là hai cái đều được. Nghĩa là mình muốn cho nó cao bao nhiêu là mình ăn thua vô cái chỗ mình điều chỉnh là cho cái lực hút mặt trời nó tác dụng vô cái phản ứng bù trừ của mình bao nhiêu, là cho nó xúc tác bao nhiêu. Nếu nó xúc tác nhiều thì cái phản ứng xảy ra nhanh là mình bay cao. Còn nếu mà nó xúc tác ít thì cái phản ứng của mình xảy ra chậm là mình bay thấp. Nó đơn sơ vậy thôi. Và cái đó nó không có đổ bất kỳ một cái vấn đề nhiên liệu gì vô đó, không có dầu, không có mỡ gì trong đó hết trơn, không có bơm bất kỳ một cái loại khí gì vô đó hết trơn. Và cái đó là tự nhiên 100%. Cái đó là cái lỗi đó gọi là lỗi vĩnh cửu. Mình chỉ giữ cho nó nóng thôi. Mà một khi các anh chị nung cho nó nóng rồi, trừ khi nào các anh chị đổ nước ngọt, nó kỵ với nước ngọt nha các anh chị. Các anh chị đổ nước ngọt là nó đóng băng lại liền đó. Còn ngoài ra các anh chị để nước mặn nó không có đóng băng được đâu. Hoặc là các anh chị để băng luôn, các anh chị thấy nó lạnh vậy đó, tưởng là nó đóng băng nhưng mà cái đó nó kỵ nhau. Cái lỗi của trái đất này nó kỵ, nó gọi là nó không có bị ảnh hưởng bởi băng và nước mặn, nhưng mà nó bị ảnh hưởng bởi nước ngọt đó. Khi mà hút lên những cái hang động đó, tại sao nó rớt chưa kịp xuống tới đất nữa là nó đã bị đóng băng. Thành ra những cái dung nham, những cái thạch nhũ nó dài hàng mét đó, mà nó chưa rớt xuống tới đất nữa. Tại vì sao? Tại vì nó kỵ với nước ngọt, nó gặp nước ngọt là nó đóng lại liền. Còn nước mặn thì anh xui, mà nước ngọt thì nó không có tác dụng gì hết, tức là nó không có mang tính chất từ ở trong đó. Còn nước mặn thì nó có nha. Vì sao? Cái độ nổi của nước ngọt nó lại thấp hơn độ nổi của nước mặn. Tại vì trong nước mặn nó có từ, có lực từ ở trong đó, cái lực đẩy của từ trường. Còn trong nước ngọt thì không có, nước ngọt nó không có gì hết. Rồi tôi lại nói tiếp tục tới vấn đề cây xanh đó, vì sao nó lại sống được. Nó sống được không phải là nhờ ánh nắng mặt trời, cũng không phải nhờ không khí, mà là nó sống được là nhờ nước. Nếu mà có nước ngọt là nó sẽ sống được thôi. Còn cái chuyện khí oxy mình ở đây là tại vì cái cây xanh của mình rất là nhiều, nó đã lọc không khí hàng triệu năm về trước, nên khí CO2 không còn nữa thôi, còn mà ít thôi, nhưng mà không có tác dụng được nhiều đó. Tức là cây xanh luôn nhiều hơn con người. Và khi cây xanh nó là một cái sự gọi là vô tận nữa. Cái đó là một cái trường phái mới nữa. Nghĩa là khi mà các anh chị trồng được một cánh rừng, nó lọc không khí, thì các anh chị tưởng là các anh chị sẽ trồng một cánh rừng thứ hai. Ví như tôi lên, bây giờ các anh chị đi lên mặt trăng đi, các anh chị trồng một cánh rừng đầu tiên đi, rồi các anh chị nghĩ là các anh chị phải đi trồng cánh rừng thứ hai, nhưng mà các anh chị không cần phải làm việc đó. Khi mà các anh chị trồng một cánh rừng đầu tiên, cánh rừng thứ hai các anh chị chỉ đơn sơ là các anh chị tưới nước lên mặt đất thôi, tự nhiên nó sẽ mọc, tự nhiên nó sẽ mọc. Mà khi mà các anh chị đã bắt nguồn cho cái chuyện cây xanh rồi đó, là nó sẽ mọc như trái đất vậy đó, nó liên tục và liên tục. Tại vì sao? Tại vì những cây xanh nó có hơi nước nha các anh chị, và nó sẽ truyền hơi nước từ chỗ này qua chỗ kia, rồi như vậy nó sẽ nuôi sống những cái mầm cây mới. Chỉ có như vậy thôi. Vì sao cả trong rừng những cây lớn nó mọc lên rồi ở dưới chân nó lại có rất là nhiều cỏ. Tại vì sao? Tại vì ở dưới đó nó có hơi nước. Chính cái cây đó nó mang hơi nước để mà cho những cái cây nhỏ để mà tồn tại.
Tức là những cánh rừng họ bao bọc lẫn nhau, những cánh rừng nó bao bọc lẫn nhau. Thì khi các anh chị mà trồng ở trên mặt trăng á, cái việc đầu tiên các anh chị làm là xẻ rừng nước. Việc thứ nhất trồng cánh rừng đầu tiên, việc thứ hai là cứ để nó tự mọc, hoặc là các anh chị quăng hạt giống đại đi, các anh chị bơm nước đại ra tự nhiên nó mọc, tự nhiên nó mọc, nó phủ xanh luôn. Sau thời gian chừng 10 năm 20 năm là nó phủ xanh luôn. Còn tại sao gọi là cây ở trong mình nó phát triển lâu năm, thậm chí có cây hàng ngàn năm thì nó mới bự. Tại vì là cái lực hút của mình nó mạnh, cây nó phát triển chậm. Mà nếu mà lên trên mặt trăng rồi cái lực hút nó yếu đi, cây nó sẽ phát triển nhanh. Chất lượng gỗ vẫn như vậy, nhưng mà tại vì cái áp suất nó đè nén lên các tế bào của cây nó giảm xuống, nên các tế bào đó nó sẽ phát triển, nó bự ra. Ví như cái bong bóng này các anh chị bóp nó vô thì nó nhỏ, mà khi các anh chị buông nó ra rồi nó rất là bự. Đó các tế bào của cây là sau này nó sẽ phát triển rất là nhanh ở trên mặt trăng. Còn phản ứng bù trừ là tôi nói với các anh chị chỉ vậy thôi, là cái lỗi từ đó, cái lỗi nham thạch đó nó sẽ làm thay đổi thế giới thêm một lần nữa. Và cộng với cái chuyện động cơ hơi nước đó, là các anh chị có thể bay lên. Và thành phố hiện tại là thành phố bay, chứ nó không phải là thành phố bình thường. Thậm chí các anh chị có thể kéo container luôn, bay dèo dèo ở trên đường phố vẫn được. Tức là đó là mình chống kẹt xe luôn, mình không cần phải bắt cầu cho thiệt cao. Nó tốn tiền tốn của, với lại nó cũng không có ý nghĩa gì. Cái phản ứng bù trừ này rất là quan trọng nha các anh chị. Các anh chị nấu chảy nham thạch ra, mà xung quanh nham thạch các anh chị đó, trước khi mà nó chảy ra rồi, trước khi mà nó đạt 5.000 độ C đó, thì các anh chị phải bao bọc xung quanh nó là nước mặn hoặc là băng. Chỉ có hai trường hợp đó thôi. Mà tôi khuyên các anh chị nên đổ nước mặn đi. Hồi đó tôi kêu các anh chị đổ băng, nhưng mà băng á là mình lại tốn thêm một cái lượng nhiệt lượng nữa, tức là mình phải tốn thêm năng lượng để mình đổ vô đó. Còn bây giờ mình phát hiện ra là nước mặn là nó là một cái màn ngăn giữa lực hút trái đất và mặt trời, nên mình đổ nước mặn là chắc ăn, là ngon lành. Chính cái nước mặn này nè, các anh chị muốn cho cái lỗi đó nó phản ứng nhiều hay ít, nó bay cao hay bay thấp, là các anh chị ăn vô cái phần nước mặn. Nghĩa là các anh chị cho nước mặn vô nhiều thì nó phản ứng ít, thì nó bay thấp. Còn nếu mà các anh chị cho nước mặn mà vô ít thì nó phản ứng nhiều và nó bay cao. Chỉ vậy thôi, là một cái màng ngăn. Tức là mình không có cần đổ bất kỳ một cái nhiên liệu gì vô hết. Nếu mà mình xài băng là mình phải dùng nguyên liệu nha, thì mình mới chạy được nó. Chứ mình xài băng mà làm sao mà, với lại ngoài không khí của mình băng nó chịu không được. Với lại cái nham thạch nó chảy ra nó rất là nóng, nó tới 5-7 ngàn độ C thì băng nào mà chịu nổi. Chỉ có nước mặn thôi, nước mặn mới chịu nổi cái chuyện đó. Nước mặn mới bao phủ ở bên ngoài đó, cái lỗi từ nó nằm ở trong bên trong. Thì y như trái đất thôi. Thì mình đang xây dựng cái mô hình của trái đất mà thu nhỏ trong một chiếc xe hơi. Đó là cái đế của chiếc xe hơi. Nó giống hệt như trái đất chứ không có gì khác hết. Các anh chị đừng nghĩ tôi lấy trên trời dưới biển gì, mà nó là mô típ của trái đất đó, mô phỏng lại. Mà trái đất có nước ngọt nha các anh chị. Còn ở đó là mình chỉ toàn là nước mặn bao bọc xung quanh, nó dày mỏng thôi. Còn nước mặn ở ngoài biển tại sao mặt trời hút lên không được? Tại vì nó dày hàng mười mấy ngàn mét, nó quá trời, nó nhiều rồi. Mặt trời không thể nào mà xóa sổ được. Lực hút của mặt trời và trái đất không thể nào mà làm gì được. Bởi vì còn cái kia mình đổ vô nó chỉ dài giỏi lắm chừng 1 tấc thôi, hoặc 1-2 cm thì nó không ăn nhầm gì. Tức là mặt trời sẽ vượt qua đó. Mà thì các anh chị cứ nghiên cứu thử cái vấn đề đó đi. Mà đặc biệt là các anh chị phải nấu chảy nham thạch, để các anh chị biết cái nguồn gốc của phản ứng bù trừ nó bắt nguồn như thế nào. Và nếu mà trong tôi đoán không lầm hơn, hồi đó tôi nói với cái chị 3 năm là sẽ ra xe hơi bay. Nhưng mà bây giờ là tôi nói lại thôi, chỉ trong vòng 2 năm thôi, 1-2 năm thôi là các anh chị đã biết, là các anh chị biết cách làm ra một chiếc xe hơi bay. Rồi như vậy là xong. Còn cái chuyện mà trồng rừng là các anh chị đừng nghĩ không khí là nuôi sống cánh rừng. Các anh chị lại càng không nên nghĩ ánh sáng mặt trời mới là nuôi sống cánh rừng. Không phải, mà là nước. Tôi trồng một cái cây tôi không cần ánh sáng mặt trời, nhưng mà tôi tưới nước là nó vẫn sống, nó vẫn phát triển bình thường.
Và cái đặc biệt nha, không có ánh sáng mặt trời nha, nó lại phát triển nhanh hơn là có ánh sáng mặt trời nha các anh chị. Các anh chị nhìn thấy rõ không? Tức là khi mà các anh chị trồng một cái cây có ánh sáng mặt trời thì đồng ý cái màu nó đậm hơn thiệt, phải không? Nhưng mà nó phát triển rất là chậm. Tại vì sao? Tại vì nó bị trái đất bóp lại như vậy. Còn mà khi không có ánh sáng mặt trời rồi, tức là trái đất vẫn bóp nha, nhưng mà nó đã thoát khỏi một cái lực tác động từ mặt trời rồi, nên nó phát triển lên rất là nhanh. Thì mặt trăng nó cũng như vậy thôi, tức là nó không có bị đè nén bởi lực hút của mặt trăng. Đó, mình đem cái giống cây từ trái đất lên, nhưng mà trên mặt trăng tôi chắc chắn với các anh chị luôn, bề mặt đó sẽ có những cái giống cây, những cái giống cây lạ đời mà các anh chị chưa biết đâu. Khi mà các anh chị tưới nước lên đó thì các anh chị mới thấy nó nảy mầm, thì các anh chị mới biết. Chứ còn bây giờ mà nói không thì mình không biết được, mình hình dung đâu. Hiện tại thì mặt trăng không có mưa, cũng không có bão. Tại vì sao? Tại vì không có hơi nước, không có mây, không có gì hết. Đó, khi mà các anh chị đục lên, thậm chí bây giờ mặt trăng có mây nhưng mà rất là ít, tại vì cái lượng nước bốc hơi lên không nhiều. Khi mà các anh chị đục bể những cái gọi là cái thềm lục địa đó, mấy các anh chị lấy nước lên đó, các anh chị tưới cây đó, là lúc đó sẽ hình thành nên mây và hình thành nên mưa nha các anh chị. Lúc đó sẽ có bão, mà bão ở mặt trăng á, là bão sa mạc. Vì vậy tôi khuyên các anh chị nên phủ kính sa mạc Sahara ở châu Phi á. Trước khi các anh chị tiến lên mặt trăng, các anh chị nên làm ở chỗ đó trước để mà rút kinh nghiệm. Tức là bây giờ nó đang phẳng như vậy nè, nó đang cát không nè, khi mà mình phủ xanh lên đó rồi nó sẽ như thế nào. Rồi các anh chị có kinh nghiệm, các anh chị hãy tiến lên mặt trăng. Chứ các anh chị đừng có nên nông nổi mà nhào lên đó rồi làm rồi thất bại. Tức là mình làm ở trong trái đất mình trước, mình phủ xanh hết trơn cái sa mạc trong trái đất này đi, rồi lúc đó mình kinh nghiệm mình dày dặn rồi đó, mình lên mặt trăng á, là mình biết phải ứng phó nó như thế nào. Bây giờ thì nó không có bão đâu, nó không có gió đâu, tại vì nhiệt độ của nó đa phần là nó xem, tức là nó ít khi bị chênh lệch, nó đâu có mùa gì đâu. Nhưng mà khi có nước bốc hơi rồi đó, có mưa rồi đó, thì nó mới có chỗ cao chỗ thấp, nó mới có mùa. Thấy không? Nhiệt độ nó chỗ cao chỗ thấp, tức là chỗ này có hơi nước, chỗ kia không có hơi nước, rồi nó kéo về lần xích đạo, nó tùm lum hết trơn, là nó sẽ xảy ra không khí, nó sẽ xảy ra cái gọi là cái mùa màng giống như là ở trong trái đất mình. Mà hiện tại nước nó bốc hơi lên không nhiều nên nó không có làm được chuyện đó. Mà khi mình đã đục nó ra rồi đó, mình lấy nước nó ra rồi đó, là sớm muộn gì cái chuyện đó nó cũng xảy ra. Vì vậy mình bây giờ mình rút kinh nghiệm là mình phủ xanh những sa mạc ở trong trái đất trước, rồi mình coi tình hình hiện tại trước cái lúc đó 1 năm là các anh chị nên nghiên cứu. Mà tôi nghĩ các anh chị thông tin đã có đầy đủ hết trơn rồi, là cái lúc sa mạc chưa có cây. Rồi sau khi gieo trồng cây, sau đó mấy năm mình coi cái tình hình nó thế nào. Là vừa luôn đó là các anh chị vừa tạo ra lỗi từ là gì, kể như vừa xong đó là các anh chị có thể bay lên trên đó. Thì tôi bảo đảm thôi, chưa quá 10 năm, tức là năm 2030 các anh chị sẽ là trồng cánh rừng đầu tiên ở mặt trăng. Chỉ có rừng thôi nó mới tạo ra không khí thôi, chứ các anh chị đừng có tưởng cái máy nào nó tạo ra, không có cái máy nào hết trơn. Mà đặc biệt của nó, rừng nó sống nhờ nước ngọt, phải có nước ngọt thì nó mới sống được. Mà nó như một chuỗi liên hoàn á, tức là mặt trời á với trái đất hút nhau cũng nhờ vào cái nước ngọt. Có nước ngọt mới hút được nha, nước mặn hút không được. Thì mặt trăng với trái đất mà hút nhau á, thì cũng phải có nước ngọt mới hút được. Nhưng mà rừng nó lại sống nhờ nước ngọt nha. Tức là cái lực hút trái đất mình nó yếu quá, nó hút nước ngọt không thể lòi ra trên mặt trăng thôi. Nhưng mà lực hút mặt trời nó mạnh hơn, nó hút một cái là lòi ra luôn. Đó, rừng nó lại nhờ nước ngọt, mà chính rừng nó mới lọc không khí, nó mới biến khí CO2 thành khí oxy để cho mình thở. Và nó lọc tới một cái đỉnh điểm nào đó là kể như khí CO2 là nó chỉ còn 1/3 thôi, còn 2/3 còn lại là khí oxy là mình đã thở được. Mà một khi mình hít vô là khí oxy, mình thải ra khí CO2 thì là cái quy trình quang hợp của cây có rồi đó, nó sẽ lại tiếp tục lọc. Nghĩa là cái quy trình đó nó liên hoàn, nó không bao giờ cạn kiệt, trừ khi nào các anh chị đốt hết rừng thôi. Mà các anh chị làm sao làm được chuyện đó? Tại vì trong đất nó có nước. Khi mà các anh chị lấy nước ra rồi đó, các anh chị cần tưới nước thôi, nó ẩm là tự nhiên cây nó mọc lên thôi. Là cái quy trình đó nó liên tục, các anh chị không bao giờ xóa sổ được đó. Là như vậy là có oxy thở thôi, chứ nó đâu phải là cái gì mà xa xôi đâu. Là như vậy là các anh chị sẽ chinh phục được mặt trăng. Một là thứ hai là các anh chị làm một cái lỗi từ nó mô phỏng của trái đất.
Là hai cái đó là có thể là thay đổi nhân loại thêm một lần nữa. Còn video clip kế tiếp là tôi sẽ nói đến vấn đề văn minh của một xã hội. Văn minh ở đây là nó không phải là mình sang trọng hay mình nghèo đói nha, tôi không nói về vấn đề đó, mà tôi nói về vấn đề văn minh của một xã hội. Vậy thôi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.